thống khởi hành hàng ngày từ thành phố Hồ Chí Minh và kết thúc chặng cuối tại thủ đô Hà Nội và ngược lại trong thời gian khoảng 32 giờ. Trên hành trình đầu, du khách sẽ tận mắt chiêm ngưỡng những đô thị sôi động lướt qua trước mắt cho tới một nông thôn yên bình. Cùng với đó là cảnh quan thiên nhiên hùng vĩ từ Bắc vào Nam được tua nhanh như một thước phim. Tuyến đường sắt Bắc Nam cũng là một trong những tuyến đường sắt được yêu thích nhất ở Đông Nam Á và là hành trình tàu xuyên đêm tuyệt vời nhất thế giới. Với hơn 1.000 dặm từ thành phố Hồ Chí Minh ở phía Nam đến Hà Nội ở phía Bắc, không có cách di chuyển nào hấp dẫn hơn tàu hỏa để tận hưởng không khí tại hai thành phố lớn của Việt Nam. Và không có trải nghiệm nào tốt hơn để khám phá mọi vẻ đẹp giữa hai thành phố này.